Chào mừng quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình Mastock Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán Miraset Việt Nam tổ chức. Và hôm nay, Phan Trắng rất vui khi được đồng hành cùng với quý vị trong phiên sáng thứ hai, ngày 22 tháng 12. Mở đầu chương trình, mời quý nhà đầu tư cùng theo dõi đoạn video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề chờ đợi dòng tiền kích hoạt thì hôm nay chúng ta cùng lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Miraset Việt Nam. Xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Mở đầu là tâm điểm thị trường thế giới. Thì tuần qua, thị trường tài chính toàn cầu đang hướng về thông tin là dữ liệu CPI của Mỹ tháng 11 đã cho thấy rất nhiều dấu hiệu hạ nhiệt, với mức tăng chỉ ở 2,7% so với cùng kỳ. Và mức tăng này thì giảm rất nhiều so với dự báo của các chuyên gia trên thị trường Mỹ. Và điều đó thì ngay lập tức đã tạo ra những tín hiệu tích cực trên thị trường tài chính Mỹ. Và không biết rằng chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái dữ liệu và tiến trình giảm lãi suất của Fed trong thời gian tới, khi mà chúng ta đang có rất nhiều dữ liệu vĩ mô tích cực. Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì chúng ta nhìn vào dữ liệu lạm phát của Mỹ, chúng ta thấy rằng là chỉ số CPI và CPI cơ bản tháng 11 của Mỹ tiếp tục cho thấy xu hướng hạ nhiệt. Cụ thể thì CPI như Trắng cũng có đề cập là CPI của tháng 11 ở mức là 2,7% so với cùng kỳ, và đây là mức thấp nhất kể từ tháng 7, cũng như là thấp hơn mức dự báo của thị trường là 3,1% so với cùng kỳ, và giảm từ mức CPI của tháng 9 là 3% so với cùng kỳ. Bên cạnh đó thì CPI cơ bản tăng lên 2,6% so với cùng kỳ và thấp hơn kỳ vọng của thị trường là 3%. Tuy nhiên, chúng ta cần lưu ý ở đây đó là việc chính phủ Mỹ đóng cửa 43 ngày đến ngày 12 tháng 11 đã khiến cho việc thu thập dữ liệu trong tháng 11 đã có sự gián đoạn, cũng như là dữ liệu CPI của tháng 10 không được công bố. Do vậy là để có một bức tranh rõ ràng hơn về tình hình lạm phát của Mỹ thì chúng ta cần phải quan sát thêm những dữ liệu trong các tháng sắp tới. Đặc biệt là CPI tháng 12 sẽ được công bố vào ngày 13 tháng 11 sắp tới, và cũng như là chỉ số PCE tháng 12 sẽ được công bố vào cuối tháng 1. Còn xét về dữ liệu trên thị trường lao động, chúng ta thấy rằng là dữ liệu trên thị trường lao động ở Mỹ thì cho thấy một bức tranh có bức tranh gam xám hơn, khi mà tỷ lệ thất nghiệp ở tháng 11 đã tăng 4,6% và từ mức là 4,4% trong tháng 9, và đây là mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2021 và cao hơn kỳ vọng của thị trường là ở mức 4,4%. Và còn về dữ liệu bảng lương phi nông nghiệp thì chúng ta thấy rằng là có một cái sự sụt giảm 105.000 việc làm trong tháng 10, chủ yếu là do việc cắt giảm ngân sách chính phủ và thị trường lao động cũng đã hồi phục lên 64.000 việc làm mới trong tháng 11, và cái mức này là vượt dự báo của thị trường. Cũng như là số liệu đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu trong tuần kết thúc vào ngày 13 tháng 12 cũng đã giảm nhẹ 13.000 so với tuần trước đó, xuống mức là 224.000, và mức này là thấp hơn kỳ vọng. Thì Hòa cũng tóm tắt lại cái cuộc họp Fed trong tháng 12 vừa qua. Thì trong cuộc họp này thì Fed đã cắt giảm 25 điểm cơ bản, cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản và đưa lãi suất về mức 3,5 đến 3,75%. Đồng thời là Fed cũng bắt đầu mua trái phiếu kho bạc kỳ hạn ngắn từ ngày 12 tháng 12 sau khi mà kết thúc chương trình thắt chặt định lượng kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2025. Cũng như là trong cuộc họp này thì hội đồng FOMC cũng đã đưa ra những cái dự phóng kinh tế, và mức dự phóng trong kỳ họp này tích cực hơn so với mức dự phóng của kỳ họp tháng 9 trước đó. Thì mức dự phóng tăng trưởng GDP được điều chỉnh là tích cực hơn, cũng như là tỷ lệ thất nghiệp là được giữ nguyên, và chỉ số PCE cơ bản đã dự phóng giảm nhẹ hơn so với kỳ họp tháng 9. Và theo biểu đồ Bottlot cũng trong cuộc họp này thì vẫn giữ quan điểm là kỳ vọng là
Fed sẽ cắt một lần lãi suất 25 điểm cơ bản trong cả năm 2026 và trong năm 2027. Thì với dữ liệu mới về CPI thì hiện tại thị trường đang kỳ vọng nhiều vào kịch bản là Fed sẽ hạ lãi suất vào kỳ họp tháng 3 năm sau, và theo công cụ đo lường xác suất thay đổi lãi suất của Fed của CME Group cho thấy rằng là xác suất mà Fed sẽ giữ nguyên lãi suất trong cuộc họp tháng 1 là 78%, và khả năng mà Fed giảm lãi suất trong kỳ họp tháng 3 thì đạt mức là 46%, tăng từ mức và cái dự phóng này được cập nhật vào ngày 19 tháng 12, và xác suất mà cắt giảm lãi suất của tháng 3 đạt 46% và tăng từ mức 41% so với một tuần trước đó. Thì theo chúng tôi thì chúng tôi vẫn giữ kỳ vọng rằng là Fed sẽ vẫn giữ xu hướng là giảm lãi suất trong thời gian sắp tới. Và những sự kiện mà chúng ta cần theo dõi đó là việc Fed việc bầu cử vào chủ tịch Fed trong thời gian sắp tới, cũng như là việc mà vừa qua thì việc Fed đã tái bổ nhiệm 11 chủ tịch khu vực sẽ củng cố việc ổn định chính sách hơn, và qua đó giảm thiểu những cái rủi ro thay đổi chính sách dưới chính quyền mới, cũng như là kiềm chế kỳ vọng việc nới lỏng mạnh hơn của thị trường trong thời gian sắp tới. Thì Hòa cũng xin nói thêm về tình hình tỷ giá USD Việt Nam đồng trong tuần vừa qua. Thì với cái xu hướng mà cắt giảm lãi suất của Fed, cũng như là việc mà động thái mở rộng bảng cân đối của Fed, thì điều này góp phần làm giảm áp lực mức giá của Việt Nam đồng. Và trong nước thì nỗ lực của Việt Nam trong việc mà tăng cường quản lý hoạt động trên thị trường ngoại hối không chính thức, cũng như là cái nỗ lực quản lý thị trường vàng nội địa, cũng sẽ kỳ vọng là giúp hạ áp lực tỷ giá trong ngắn hạn. Thì cụ thể thì trong tuần vừa qua thì tỷ giá hạ nhiệt tỷ giá trên thị trường tự do đã hạ nhiệt đáng kể tuần thứ tư liên tiếp, và tính đến ngày 19 tháng 12 thì tỷ giá đã giảm 0,74% so với tuần trước, và mức giá trên thị trường tự do là 4,84% so với đầu năm, cũng như là tỷ giá bán trên Vietcombank là ở mức giá là 3,31% so với đầu năm. Thì đối với thị trường chứng khoán thì tỷ giá hạ nhiệt có thể là sẽ góp phần giảm áp lực bán từ khối ngoại. Vâng, cảm ơn chị Hòa về thông tin chia sẻ về lãi suất của thị trường Mỹ cũng như là câu chuyện tỷ giá của thị trường Việt Nam. Nhưng mà bên cạnh đó thì trên thị trường chứng khoán Việt Nam chúng ta cũng đang chứng kiến một cái thông tin rất là trái chiều. Tỷ giá thì hạ nhiệt nhưng mà lãi suất của ngân hàng thì đang tăng lên từng ngày. Mà tuần trước thì chúng ta đang có một cái thông tin là các ngân hàng thương mại, đặc biệt nhất là ngân hàng Big Four cũng đã bắt đầu bước vào quá trình tăng lãi suất. Thì không biết rằng chị Hòa có đánh giá thêm như thế nào về cái lãi suất của ngân hàng trong thời gian tới, và không biết là cái việc tăng lãi suất đấy thì nó có ảnh hưởng quá lớn đến thị trường chứng khoán hay không? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì chúng ta biết rằng là trong tuần vừa qua thì 4 ngân hàng lớn là Agribank, Vietcombank, Vietinbank và BIDV đã đồng loạt tăng mạnh lãi suất ở tất cả các kỳ hạn. Cụ thể thì 4 ngân hàng quốc doanh này đã điều chỉnh tăng lãi suất huy động từ 0,3 đến 0,5 điểm phần trăm ở tất cả các kỳ hạn. Trong đó thì kỳ hạn 12 tháng đã tăng lên mức 5,2% một năm, từ mức trung bình trước đó là 4,7%. Thì xét về xu hướng tăng lãi suất này thì như Hòa cũng có nói ở phần Max Talk tuần trước, thì trước cái tình trạng thanh khoản của thị trường đang áp lực, như vậy là cái việc mà tăng lãi suất huy động này, đây là một giải pháp để thu hút thêm luồng tiền từ dân cư vào trong hệ thống. Và trong bối cảnh là thanh khoản của thị trường cuối năm có phần căng thẳng, khi mà lãi suất liên ngân hàng có thời điểm là lên tới hơn 7%. Và chúng ta nhìn vào tốc độ tăng trưởng tín dụng, chúng ta thấy rằng là tốc độ tăng trưởng tín dụng đang vượt xa so với tốc độ tăng trưởng tiền gửi. Và khi mà các ngân hàng thương mại đã tăng cường hoạt động cho vay đáng kể, đặc biệt là vào dịp cuối năm này. Thêm vào đó, chúng ta quan sát trên tỷ lệ cho vay trên tiền gửi tại nhiều ngân hàng thì đã tăng lên mức đáng kể so với đầu năm, và tiệm cận ngưỡng tối đa so với tỷ lệ quy định của tỷ lệ cho vay trên tiền gửi. Thì
trước cái động thái mà tăng lãi suất huy động của các ngân hàng lớn thì chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua lãi suất liên ngân hàng đã có dấu hiệu giảm sâu hơn ở các kỳ hạn ngắn và nó giúp giải tỏa bớt áp lực thiếu vốn tạm thời. Chúng ta thấy rằng là trong tuần qua thì lãi suất liên ngân hàng đã hạ nhiệt ở các kỳ hạn qua đêm một tuần cũng như là 2 tuần, thì điều này phản ánh là áp lực thanh khoản đã phần nào giảm bớt hơn so với các tuần trước đó. Còn về chính sách tiền tệ của Việt Nam thì việc tăng lãi suất này thì tăng lãi suất tiết kiệm này thì Hòa cho rằng đây không phải là một cái báo hiệu của sự xoay chiều chính sách, mà là chỉ là để hỗ trợ thanh khoản trong thời gian vừa qua. Vì mà chúng ta nhìn vào chu kỳ kinh tế, chúng ta thấy rằng là chính sách hiện tại vẫn đang tiếp tục hỗ trợ để phát triển kinh tế, và khi mà nhìn vào và thêm vào đó thì chúng ta thấy rằng là lạm phát ở Việt Nam vẫn đang kỳ vọng là sẽ vẫn nằm trong vùng kiểm soát. Do vậy là chúng tôi cho rằng là chính sách điều hành tiền tệ vẫn sẽ chưa có sự đảo chiều, và chính sách tiền tệ của Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục ở mức duy trì lãi suất ổn định để hỗ trợ tăng trưởng kinh tế trong thời gian sắp tới. Cảm ơn chị Hòa. Cảm ơn chị Hòa về phần chia sẻ rất là sâu sắc về lãi suất của Việt Nam. Và Trắng hy vọng rằng quý nhà đầu tư đã có rất là nhiều thông tin đầy đủ về lãi suất, cũng có sự tự tin nhất định vì chúng ta không có sự đảo chiều chính sách mà chỉ là bối cảnh trong ngắn hạn. Và quay trở lại với thị trường tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam chúng ta đã tăng 3,5% và đạt mức 1.704 điểm. Và bên cạnh đó thì một yếu tố tích cực là nước ngoài đã quay trở lại mua ròng. Nhưng trong đó vẫn còn một yếu tố là tiêu cực khi mà thanh khoản liên tục sụt giảm. Thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về thị trường tuần qua, cũng như là những động lực nào mà theo chị là thị trường đã tăng trở lại, và động lực đó không biết là nó có bền vững hay không hả chị? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì thị trường hồi phục ở mức 3,5% so với tuần trước đó, nhờ vào sự đóng góp tích cực của nhóm ngành bất động sản, ngân hàng, dịch vụ tài chính và dầu khí. Thì trong đó thì ngân hàng tiêu biểu là có VPBank, HDBank và Techcombank đã đóng vai trò là trụ đỡ chính, giúp chỉ số bật tăng vào giữa tuần, cũng như là sự đóng góp của nhóm cổ phiếu Vingroup với lực cầu mạnh mẽ vào của phiên cuối tuần đã giúp cho thị trường vượt mốc tâm lý là 1.700 điểm. Còn cũng đúng như là Trắng nói rằng là thanh khoản của thị trường đã tuy là có sự sụt giảm, tuy nhiên thì theo Hòa quan sát thấy rằng là thanh khoản thị trường trong tuần vừa qua, mặc dù là giá trị giao dịch bình quân là khoảng 17,3 nghìn tỷ đồng một ngày, tuy nhiên chúng ta thấy rằng là thanh khoản đã có sự cải thiện vào hôm thứ Ba là ở mức là 22,5 nghìn tỷ đồng, cũng như là trong phiên thứ Sáu cũng có sự cải thiện và thanh khoản là ở mức là khoảng 21 nghìn tỷ đồng. Thì đây là một điểm sáng trong tuần vừa qua. Và chúng ta quan sát thấy rằng là xét về thanh khoản thị trường theo nhóm ngành, thì theo bảng đánh giá của xếp hạng của phòng research về thanh khoản của thị trường theo nhóm ngành, thì trong tuần vừa qua ngành dầu khí là một ngành nổi bật và đang thu hút dòng tiền, với thanh khoản là cải thiện tăng 48% so với tuần trước đó. Và mức thanh khoản của ngành dầu khí trong tuần vừa qua cũng ở vùng tích cực, ở mức tương đối trong cái giá trị giao dịch trong 12 tuần là ở mức 77%, trong thang điểm là từ 0 tới 100%. Cảm ơn chị Hòa đã chia sẻ về những động lực của thị trường chứng khoán trong thời gian gần đây. Nhưng mà Trắng tin rằng quý nhà đầu tư đang rất là quan tâm là những động lực nào sẽ khiến cho thị trường chứng khoán trong thời gian tới có thể là bùng nổ. Thì không biết là chị Hòa có thể chia sẻ thêm về những động lực của thị trường chứng khoán trong thời gian tới để quý nhà đầu tư có thể sẵn sàng theo dõi thị trường cũng như là lên danh mục đầu tư. Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì Hòa cũng tin rằng là nhiều nhà đầu tư cũng sẽ quan tâm tới triển vọng thị trường Việt Nam cả trong ngắn và dài hạn. Thì trong ngắn hạn thì phòng research cho rằng là chúng tôi sẽ giữ nguyên kỳ vọng rằng là thị trường sẽ kiểm định tại vùng đỉnh cũ là 1.700 đến 1.600 điểm trong ngắn hạn ở kịch bản cơ sở. Tuy nhiên nếu như mà thanh khoản vẫn duy trì ở mức thấp thì Hòa cho rằng là thị trường có thể đâu đó trong tuần này sẽ giằng co và có sự xoay đổi giữa các nhóm ngành trụ cột dẫn dắt thị trường. Và ngưỡng hỗ trợ quan trọng để quan sát đó là ngưỡng 1.640 đến 1.650 điểm. Còn về mặt định giá thì hiện tại PE của thị trường đã về mức là 16,5 lần. Đây cũng là mức thấp tương đối thấp hơn một chút so với mức trung bình dài hạn là 17 lần.
Và mức này thì cũng hấp dẫn khi mà chúng ta thấy rằng là tiềm năng tăng trưởng EPS của thị trường cả trong năm nay và năm sau vẫn được kỳ vọng là sẽ tích cực. Và những yếu tố mà nhà đầu tư cần theo dõi đó là gần nhất đó là kết quả kinh doanh quý 4 năm 2025, và thời gian mà nhà đầu tư cần quan tâm là thời điểm công bố cao điểm của kết quả kinh doanh quý 4 là từ giữa đến cuối tháng 1 năm 2026. Cũng như là triển vọng tích cực trong trung và dài hạn của thị trường nhờ vào triển vọng tăng trưởng kinh tế duy trì đà tăng trưởng tích cực với các động lực là đầu tư công và tiêu dùng, cũng như là tiềm năng thị trường với các giải pháp nâng hạng thị trường của Việt Nam lên thị trường mới nổi của MSCI vào năm 2030, cũng như là cái kế hoạch đẩy nhanh những cái thương vụ IPO sôi động trong thời gian vừa qua cũng như là trong thời gian sắp tới. Cảm ơn chị Hoàng về phần chia sẻ rất là chi tiết. Và tiếp theo xin mời quý nhà đầu tư cùng đến với chương trình đặt câu hỏi. Và trước đó thì mời quý nhà đầu tư cùng xem qua một số sản phẩm chính của công ty cổ phần chứng khoán Mirax Asset Việt Nam cung cấp. Dạ vâng, Tráng vừa nhận được một câu hỏi từ khán giả đặt cho chị Hòa là chị Hòa ơi, không biết rằng cái giai đoạn gần đây chúng ta có một thông tin rất là hay liên quan tới đầu tư công cũng như là triển khai hàng loạt cái dự án lớn, thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về chu kỳ đầu tư công sắp tới, cũng như là cái chu kỳ này nó có khác biệt gì với chu kỳ trước hay không hả chị? Cảm ơn câu hỏi và sự quan tâm của khán giả. Thì trong tuần vừa qua thì vào ngày 19 tháng 12 thì Việt Nam đã khởi công và khánh thành cho 234 dự án hạ tầng. Trong đó thì với tổng số vốn là hơn 3,4 triệu tỷ đồng. Trong đó thì có 96 dự án sử dụng vốn nhà nước với tổng vốn là 627.000 tỷ đồng, chiếm 18% tổng vốn đầu tư. Đặc biệt là chúng ta thấy rằng là còn lại là 138 dự án được sử dụng nguồn vốn từ tư nhân và nguồn vốn khác với vốn là hơn 2,79 triệu tỷ đồng và chiếm là con số là 82% tổng vốn. Một số cái dự án được khởi công trong tuần vừa qua, một số dự án lớn có thể là bao gồm như là khu đô thị thể thao Olympic với vốn đầu tư là 925.000 tỷ đồng, và dự án về trục đại lộ cảnh quan sông Hồng với vốn đầu tư là 855.000 tỷ đồng. Cũng như là một dự án cũng quan trọng, đó là dự án thành phần 1 của tuyến đường sắt Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng với vốn đầu tư là hơn 203.000 tỷ đồng. Cũng như là một dự án của Hòa Phát, đó là dự án nhà máy sản xuất thép ray và thép đặc biệt của Hòa Phát Dung Quốc với vốn đầu tư là 10.000 tỷ đồng. Và dự án cũng đáng quan tâm đó là dự án sân bay Gia Bình cũng được khởi công trong tuần vừa qua. Thì chúng ta thấy rằng là kế hoạch đầu tư công trong giai đoạn 5 năm tiếp theo từ năm 2026 đến năm 2030 có với con số lên đến là 8,5 triệu tỷ đồng và tăng 164% so với giai đoạn 5 năm trước đó. Đây là một con số khá là lớn nhờ vào dư địa tài khóa lớn ở Việt Nam, đó là tỷ lệ nợ công trên GDP có thể tăng từ mức là 34% GDP trong năm 2024 lên mức là khoảng 42% trong năm 2030, và động lực đầu tư công vẫn được kỳ vọng sẽ là một trong những động lực chính cho tăng trưởng kinh tế trong thời gian tiếp theo. Thì so sánh chu kỳ đầu tư công trong giai đoạn tiếp theo so với giai đoạn vừa qua, những giai đoạn trước đó, thì chúng ta thấy rằng là điểm nổi bật
trong giai đoạn đầu tư hạ tầng trong giai đoạn tiếp theo, đó là về thứ nhất là về quy mô dự án nè, và thứ hai là về những thay đổi cải cách về hành lang pháp lý để hỗ trợ cho doanh nghiệp vượt qua những cái khó khăn cho cái chu kỳ trước đó, giúp khơi thông nguồn vốn nhiều hơn. Cũng như là chúng ta thấy là trong thời gian gần đây thì có sự tham gia mạnh mẽ hơn từ khối tư nhân. Thì xét về quy mô dự án, chúng ta có những siêu dự án lớn trong thời gian tiếp theo, và mục tiêu trong thời gian tiếp theo là Việt Nam sẽ có một bức tranh hạ tầng thay đổi cơ bản, và về trên đường sắt, đường bộ và cảng hàng không cũng như là cảng biển. Ví dụ như là về đường sắt đi, thì năm 2020 năm tiếp theo thì sẽ có ý nghĩa quan trọng trong việc là hoàn tất công tác phê duyệt chủ trương đầu tư cho đường sắt cao tốc Bắc Nam, và về dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam. Và còn riêng là đối với đường bộ thì mục tiêu là sẽ hoàn thành và đưa vào khai thác toàn bộ 729 km đường cao tốc Bắc Nam phía đông và tuyến vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, cũng như là hoàn thành cơ bản tuyến vành đai 4 của vùng thủ đô Hà Nội. Còn về hàng không thì chúng ta thấy rằng là mục tiêu lớn đó là hoàn thành và vận hành giai đoạn 1 của sân bay quốc tế Long Thành vừa qua, cũng là một trong những cái điểm đặc biệt nổi bật để giúp giải quyết những cái vấn đề quá tải cũng như là năng lực cạnh tranh trong khu vực. Và còn về cảng biển thì chúng ta có dự án là cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, nhằm khẳng định hơn cái vị thế về trung tâm trung chuyển hàng hải mới. Còn thứ hai là về mặt hành lang pháp lý, thì trong thời gian tiếp theo thì chúng ta thấy rằng có một số luật đã và đang hỗ trợ cũng như là giúp giải quyết những khó khăn cho doanh nghiệp trước và giúp khơi thông nguồn vốn nhiều hơn. Có thể tiêu biểu như là luật số 90, còn gọi là luật sửa đổi 8 luật đó, thì đã được thông qua và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Thì luật này kỳ vọng là sẽ mang đến những cái thay đổi nhằm tháo gỡ những cái điểm nghẽn cho các dự án hạ tầng, cũng như là việc ban hành những cái hướng dẫn chi tiết như là Nghị định 312 và cái Nghị định 257 cũng sẽ cho thấy những cái sự quyết tâm của chính phủ trong việc giải quyết những và đẩy mạnh những cái chiến lược hạ tầng trong thời gian tiếp theo. Ngoài ra chúng ta thấy rằng là có thêm đó là việc những cái cải cách chung nhằm đơn giản hóa cái quy trình thẩm định cũng như là rút ngắn cái thời gian thực hiện gói thầu, cũng sẽ giúp đẩy nhanh hơn tiến độ dự án đầu tư công trong thời gian tiếp theo. Và điểm nhấn thứ ba và quan trọng, đó là sự tham gia mạnh mẽ của khối tư nhân. Thì chúng ta thấy rằng là với cái sự tham gia mạnh mẽ của khối tư nhân là kỳ vọng là tiến độ dự án cũng như là chất lượng dự án sẽ được kỳ vọng là sẽ được đẩy mạnh và cải thiện hơn trong thời gian tiếp theo. Đó là những điểm mà khác biệt giữa giai đoạn tiếp theo và giai đoạn trước đó. Vâng, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là tâm huyết trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì để kết thúc buổi thảo luận hôm nay, Trắng xin phép kết luận lại một số nội dung chính như sau. Thì đầu tiên, chúng ta có một thông tin rất là tích cực về CPI của Mỹ. CPI liên tục hạ nhiệt và từ đó hoàn toàn có thể cho chúng ta một cái kỳ vọng rằng Mỹ sẽ tiếp tục quá trình giảm lãi suất của mình trong thời gian tới, và từ đó thì hỗ trợ cho thị trường tài chính toàn cầu cũng như là thị trường tài chính Việt Nam. Và Việt Nam chúng ta đặc biệt sẽ dễ thở hơn trong cái việc điều tiết về chính sách tiền tệ. Và thứ hai là thị trường chứng khoán Việt Nam tuần này sẽ được kỳ vọng sẽ kiểm định lại mức 1.750 điểm đến 1.760 điểm ở kịch bản tích cực. Nhưng bên cạnh đó thì trên thị trường vẫn còn rất là nhiều yếu tố trái chiều đan xen. Về mặt tích cực thì như chị Hòa có đề cập thì chúng ta sẽ có về đầu tư công, có về tăng trưởng kinh tế hay là thành lập những IFC cũng như là tăng trưởng nâng hạn thị trường chứng khoán trong thời gian tới. Nhưng mà về mặt tiêu cực thì trong ngắn hạn chúng ta vẫn đang có một số yếu tố như là tăng lãi suất ngân hàng này hay là thanh khoản thị trường sụt giảm. Và vì vậy, thị trường chứng khoán trong giai đoạn cuối 2025 và đầu 2026 sẽ cực kỳ biến động, khó lường. Vì thế nên quý nhà đầu tư hãy theo dõi thật là sát sao. Và đặc biệt nhất là hãy đồng hành cùng với Markstock Live. Chúng tôi sẽ cung cấp những thông tin, những đánh giá sát sao nhất đối với thị trường gửi đến quý nhà đầu tư. Và chương trình Markstock Live do công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam thực hiện xin được phép kết thúc. Trắng và chị Hòa xin được phép xin chào và hẹn gặp lại.